Chúng ta cùng đi tìm hiểu về loài cá voi xanh nhé các bạn. Loài sinh vật có kích thước lớn nhất quả đất. Chúng có rất nhiều điều thú vị mà các bạn có thể chưa biết đấy. Tổng quan về cá voi xanh. Cá voi xanh, Balanothera musculus, còn gọi là cá ông, là một loài cá voi thuộc về phân bộ Mysticeti, cá voi tấm sừng hàm. Dài 25 đến 27 m và nặng 160 đến 180 tấn, có tuổi thọ trung bình từ 30 đến 40 năm, cũng có thể lên tới 80 đến 90 năm. Nó là động vật lớn nhất từng tồn tại và nặng nhất từng tồn tại. Cơ thể cá voi xanh dài và thon, có thể có màu hơi xanh xám ở mặt lưng và sáng màu hơn ở mặt bụng. Có ít nhất 3 phân loài cá voi xanh, Musculus sống ở vùng biển Bắc Đại Tây Dương và Bắc Thái Bình Dương, Intermedia sống ở Nam Băng Dương và Brevicoda, cá voi xanh lùn, sống ở Ấn Độ Dương và Nam Thái Bình Dương. Đã gần như tuyệt chủng. Trước thế kỷ 20, cá voi xanh tồn tại với số lượng cá thể lớn ở hầu hết các đại dương trên thế giới. Nhưng hơn 100 năm qua, chúng bị săn bắn đến mức gần như tuyệt chủng. Việc săn cá voi cuối cùng cũng bị Hiệp hội Nghề đánh cá voi quốc tế cấm vào năm 1966, và những hoạt động săn bắt trái phép tại Liên Xô cuối cùng cũng chấm dứt vào thập niên 1970. Cho tới lúc đấy, đã có tổng cộng 330.000 con cá voi xanh bị giết tại Nam Cực, 33.000 con tại các phần còn lại của bán cầu Nam, 8.200 con ở Bắc Thái Bình Dương và 7.000 con ở Bắc Đại Tây Dương. Cộng đồng cá voi xanh lớn nhất, ở Nam Cực, đã bị rút xuống chỉ còn 0,15% số lượng ban đầu. Kích thước của cá voi xanh con. Trong vòng 7 tháng đầu sau sinh, con cá voi xanh con uống khoảng 400 lít sữa mỗi ngày, nên khối lượng nó tăng lên rất nhanh vào khoảng 90 kg mỗi 24 giờ. Cá voi xanh con bị cai sữa khoảng 6 tháng sau sinh. Khi bú mẹ, lưỡi của cá voi con cuộn tròn tương tự như một chiếc ống hút và sữa truyền qua đó. Sữa của cá voi có dạng sệt như kem đánh răng, chứa 50% chất béo. Thậm chí lúc mới sinh nó đã nặng 2.700 kg bằng khối lượng một con hà mã trưởng thành. Kích thước khủng của các bộ phận. Cá voi xanh có bộ não tương đối nhỏ khoảng 6,92 kg, chỉ bằng khoảng 0,007% khối lượng cơ thể của nó. Dương vật của nó cũng lớn nhất trong tất cả các sinh vật sống và cũng giữ kỷ lục Guinness thế giới là có dương vật dài nhất. Chiều dài trung bình của dương vật thay đổi nhưng thường vào khoảng 2,4 m đến 3,0 m. Kinh thật. Cách ăn của cá voi xanh. Dù không sở hữu bộ răng thực sự, nhưng cá voi xanh vẫn bị xếp vào nhóm động vật ăn thịt, chủ yếu bao gồm các nhuyễn thể, giáp xác nhỏ và đôi khi là những loài cá nhỏ. Cá voi xanh ăn bằng cách bơi về phía bầy con mồi và những nếp gấp trên cổ cho phép cổ họng của chúng mở rộng, hớp lấy một ngụm nước khổng lồ vào túi chứa thức ăn được tạo ở hàm dưới và khép miệng chúng lại. Sau đó, nước được đẩy ra ngoài nhưng hàng ngàn sinh vật nhỏ bé được giữ lại bởi các tấm sừng hàm lọc thức ăn của chúng và sau đó các sinh vật ấy sẽ bị nuốt vào. Cá voi xanh có thể tiêu thụ lên đến 40 tấn con mồi hàng ngày trong suốt những tháng mùa hè ở vùng biển lạnh và giàu thức ăn. Cá voi xanh lặn được bao lâu? Cá voi xanh thường lặn xuống tới 100 m để kiếm ăn vào ban ngày, trong khi vào ban đêm, hoạt động này chủ yếu diễn ra ở gần mặt nước. Thông thường chúng có thể săn mồi liên tục mà không cần trở lên mặt nước trong 10 phút. Tuy nhiên, có ghi nhận về các trường hợp lặn liên tục tới 21 phút. Tiếng kêu của cá voi xanh. Cá voi xanh được mệnh danh là những ca sĩ lãng du khắp các đại dương. Vì cá voi xanh có thể phát ra âm thanh siêu trầm ở tần số 14 Hz. Và nó cũng phát ra thứ âm thanh lớn nhất trên thế giới, lớn hơn cả tiếng rít của máy bay phản lực với cường độ 200 decibel. Nếu so sánh với tiếng hét của loài người ở 70 decibel, âm thanh cao hơn 120 decibel đã gây nguy hiểm cho tai người. Tình hình bảo vệ cá voi xanh hiện nay. Kể từ khi luật cấm săn bắt cá voi được ban hành, người ta đã thực hiện nhiều nghiên cứu nhằm xem các quần thể cá voi xanh hiện nay tăng trưởng về số lượng hay là đang ổn định. Tại Nam Cực, ước tính khả quan nhất cho thấy tốc độ tăng trưởng là 7,3% một năm kể từ lúc việc săn trộm chấm dứt. Nhưng tổng số cá voi xanh ở đây vẫn không vượt quá 1% vào thời điểm trước khi bị săn. Quần thể tại California hồi phục nhanh hơn, với nghiên cứu năm 2014 cho thấy quần thể này đã đạt 97% số lượng ban đầu. Số lượng cá voi xanh trên toàn thế giới năm 2002 được ước tính vào khoảng từ 5.000 đến 12.000 con. Tuy nhiên, ở rất nhiều vùng, người ta chỉ có thể suy đoán một cách không chắc chắn. Lưỡi cá voi xanh còn nặng cỡ nào? Một loài vật khổng lồ có nghĩa là các bộ phận cơ thể của nó cũng thuộc loại hàng khủng. Ví dụ như chiếc lưỡi của cá voi xanh ước tính khối lượng trung bình khoảng 3 tấn. Trong khi đó khối lượng trung bình của một con voi chỉ khoảng 2,7 tấn. Điều đó có nghĩa là lưỡi của cá voi xanh còn nặng hơn cả một con voi. Nặng hơn loài khủng long. Cá voi xanh còn vượt trội về kích thước so với những sinh vật đã biến mất như khủng long.
Một trong những chi khủng long lớn nhất trong đại trung sinh là Argentinosaurus, chỉ nặng đến 90 tấn, bằng với cá voi xanh trung bình. Trong khi đó, loài khủng long cổ dài thường thấy trong các bộ phim hay chương trình khoa học, dù đạt chiều dài 58 m, được ước tính nặng 122,4 tấn vẫn nhẹ hơn cá voi xanh. Trái tim của cá voi xanh. Trái tim của cá voi xanh từ lâu đã được đồn đại là có kích thước tương đương một chiếc xe hơi. Động mạch chủ của nó, theo một số chuyên gia, thậm chí đủ lớn để con người bơi xuyên qua. Với trọng lượng gần 180 kg, trái tim cá voi xanh nặng tương đương một chiếc lốp xe kéo lớn và cần 3 đến 4 người hợp sức nhấc lên cao. Từ đỉnh của động mạch chủ tới buồng thấp nhất của trái tim dài 1,5 m. Xác cá voi xanh dạt bờ có thể phát nổ. Nội tạng sẽ phân hủy trước tiên, tạo ra khí tích tụ trong cơ thể, thường là metan và các khí gốc nitrogen, khiến cơ thể rơi vào trạng thái trương phình. Khí này sẽ nhanh chóng thoát ra ngoài do làn da bị phân hủy. Nhưng đó là ở người, còn xác cá voi lại là một câu chuyện khác hẳn. Da cá voi rất dày và có tính đàn hồi cực mạnh, có thể chịu được áp suất cực lớn, lại cực khó bị phân hủy. Do đó khí có thể tích tụ với khối lượng khổng lồ. Hãy thử tưởng tượng, một con cá voi nặng khoảng 170 tấn. Một cơ thể vĩ đại như vậy mà phân hủy thành khí thì chuyện gì sẽ xảy ra chứ? Cá voi xanh phun nước như thế nào? Tôi chắc rằng, cái này ai cũng thắc mắc, tại sao cá voi lại phun nước lên được nhỉ, trong khi các loài cá khác thì không? Độ cao, dạng hình và độ to nhỏ của các cột nước mà các loài cá voi phun lên rất khác nhau. Vòi phun của cá voi xanh có thể cao 9 đến 12 m. Tại sao chúng có thể làm được điều đó? Để tạo ra những tia nước cao vút, trước hết cá voi phải thải ra ngoài một lượng lớn không khí. Vì áp lực trong phổi rất lớn, nên lúc khí phun ra thường kèm theo âm thanh rất to, có lúc giống như tiếng còi tàu hỏa. Luồng khí lúc mạnh có sức bật ra khỏi lỗ mũi, làm bắn cả nước biển lên không trung, nên trên mặt biển xanh thẫm xuất hiện suối phun. Cá voi xanh thở bằng phổi. Môi trường sống của cá voi là nước, nhưng chúng lại hô hấp bằng phổi, chứ không phải bằng mang, như những loài cá khác. Vì thế chốc chốc loài cá khổng lồ này phải ngoi lên lấy oxy trong không khí. Lỗ mũi của cá voi khác với các loài động vật có vú khác, chỉ là một ống hẹp dẫn khí vào phổi, xoang mũi tiêu giảm, khoang lỗ mũi mở ra ở đỉnh đầu giữa hai con mắt. Lá phổi của cá voi rất lớn, chẳng hạn phổi của cá voi xanh có thể nặng 1.500 kg, trong phổi chứa được 15.000 lít không khí. Dung lượng phổi lớn như vậy rất lợi, giúp con vật tránh được việc phải thường xuyên nổi lên mặt biển để hít thở. Tuy nhiên, thời gian lặn cũng không quá lâu, chỉ sau mười mấy phút là cá voi phải ngoi lên để thay đổi không khí. Trên đây là những sự thật thú vị về loài cá voi, hy vọng sẽ giúp các bạn hiểu hơn về loài cá khổng lồ và đáng yêu này. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn kỳ sau nhé!